Khám phá bí ẩn kỳ này, 3 tàu chiến Mỹ bất lực trước sự quấy rối của dàn vật thể bay kỳ lạ. Các tin nóng đáng chú ý. Vì sao oanh kích cơ sở hạt nhân Iran vẫn là một nhiệm vụ quá sức với Israel? Thiện xạ Nga diễn tập ngụy trang tác chiến ở vùng Viễn Đông đầy tuyết. Ông Trump phát biểu gây sốc về Chủ tịch Tập Cận Bình. Thượng nghị sĩ có thể khiến cho dự luật ngàn tỷ của ông Biden chết yểu. Tân Tổng thống 35 tuổi của Chile bị chiếu tia laser khi phát biểu chiến thắng. 30.000 người sơ tán trong đợt lũ tồi tệ nhất nhiều năm ở Malaysia. Tỷ phú Nhật rời trạm vũ trụ quốc tế lên đường quay lại trái đất. Đến Mexico nghe bản hòa tấu đặc biệt của cá voi lưng gù. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Những con cá voi lưng gù đã xuất hiện đầy ấn tượng ở ngoài khơi Osaka, Mexico khi du khách và người dân địa phương kéo nhau đến bãi biển chiêm ngưỡng loài vật khổng lồ này. Du khách đi thuyền trên biển, hào hứng chờ đợi cá voi ngoi lên chớp nhoáng trên mặt nước. Người quản lý dịch vụ cho thuê thuyền Carlos Ponce nói với Reuters ngày 18 tháng 12, du khách có thể xem cá voi trong vòng 1 hải lý từ bờ biển. Biển lặng được nhiều tháng qua và cũng không có hoạt động của con người do đại dịch Covid-19. Vì vậy, cá voi cảm thấy an toàn hơn để bơi gần bờ. Ông Ponce nói thêm, theo quy định của chính phủ Mexico, thuyền chở du khách xem cá voi phải cách các con vật ít nhất 40 đến 60 km. Ngoài ra, du khách còn được nghe khúc hát đặc biệt của cá voi. Theo nhà sinh vật học Francisco Villegas, chỉ có những con cá voi đực mới có thể cất lên những âm thanh đặc biệt. Chúng ca hát giống như con người với những điệp khúc lặp lại. Các nhà khoa học cũng phát hiện cá voi biến tấu ca khúc của chúng vào mỗi mùa sinh sản. Chuyên gia Francisco nói thêm, cá voi lưng gù di cư từ Bắc Mỹ đến Trung Mỹ suốt tháng 12. Hành trình này có thể xa đến Panama trên Thái Bình Dương. Đầu năm nay, trang tin quân sự Mỹ The War Zone đưa tin về một loạt sự cố năm 2019 liên quan đến UAS, phương tiện bay không người lái bí ẩn bám dai dẳng các tàu chiến Hải quân Mỹ trong nhiều đêm ở ngoài khơi Nam California. Hải quân đã tích cực điều tra nhưng có rất ít manh mối về các thiết bị bay kỳ lạ hay kẻ vận hành nó. Đô đốc Michael Gilday sau đó cho biết các vật thể bay nói trên chưa bao giờ được xác định danh tính. Một tài liệu vừa được công bố thông qua đạo luật tự do thông tin cho thấy vụ UAS vây hãm tàu chiến Mỹ thực ra có quy mô lớn hơn báo cáo ban đầu. Dàn vật thể bay vẫn bám đuổi các tàu chiến Mỹ ngay cả khi Hải quân đã tích cực điều tra. Chúng hiện diện khá dày đặc trên biển đến tháng 7 năm 2019 và thậm chí nhóm chuyên bắn hạ máy bay không người lái đã được huy động. Một trong những tài liệu vừa được công bố bao gồm tấm bản đồ hé lộ vụ chạm trán giữa một phương tiện không người lái UAS với tàu khu trục USS Paul Hamilton. Đường di chuyển của tàu Hải quân Mỹ là màu xanh, bắt đầu ở góc trên bên phải. Có thể thấy con tàu đã đột ngột rẽ phải khi bị UAS theo sát. Vụ việc xảy ra vào ngày 14 và 15 tháng 7 năm 2019. Đáng chú ý, đường chuyển động màu đỏ của UAS cho thấy nó vô cùng linh hoạt. Không rõ những đường viền xung quanh một số điểm đánh dấu của UAS là nhằm mục đích ghi chú gì. Một vị trí đánh dấu ngôi sao cho thấy đã có sự kiện đặc biệt xảy ra. Ngày 30 tháng 7, 3 chiến hạm Mỹ USS Kidd, Paul Hamilton và Russell đã yêu cầu nhóm chuyên trách xử lý máy bay không người lái đến giữa biển vào khoảng 2 giờ rưỡi sáng đến 11 giờ trưa vì họ bị đông đảo máy bay không người lái bao vây. Theo trang The Drive, dẫn nguồn tin Hải quân Mỹ, một số vật thể bay có thể đạt tốc độ hơn 70 km/h và bay được quãng đường 100 hải lý. Trong khi nỗ lực ngoại giao để kìm hãm chương trình hạt nhân Iran đang đi vào ngõ cụt, Bộ trưởng Quốc phòng Israel đã yêu cầu lực lượng vũ trang chuẩn bị cho các biện pháp quân sự. Israel cảnh báo thế giới rằng họ có thể đích thân giải quyết vấn đề hạt nhân của đối thủ truyền kiếp Iran, nếu thỏa thuận với các cường quốc chẳng đi về đâu. Đe dọa là vậy, nhưng nhiều tướng lĩnh đương nhiệm và về hưu của Israel lại cho rằng nước này vẫn chưa đủ khả năng oanh kích hủy diệt, hay ít nhất là làm chậm lại chương trình phát triển hạt nhân của Iran. Điều đó là bất khả thi, trích lời cựu tướng không quân Israel Rilik Sarfir đánh giá. Ông từng lái oanh tạc cơ làm nhiệm vụ ở cơ sở hạt nhân Iraq năm 1981. Vị tướng nói thêm, trên thế giới hiện nay chỉ có không quân Mỹ mới có thể duy trì chiến dịch oanh kích làm tê liệt chương trình hạt nhân Iran. Iran có hàng chục nhà máy hạt nhân, một số được xây dựng ngầm nên rất khó để oanh kích nhanh và tiêu diệt gọn, theo cựu tướng Sarfir nhận định.
Không quân Israel cũng sẽ thiếu các máy bay đủ lớn để chứa loại bom có thể phá hủy cơ sở ngầm. Vì vậy, phải thực hiện nhiều lượt oanh kích với các loại tên lửa kém hiệu quả hơn. Chiến dịch như vậy tốn kém nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần. Mọi chuyện càng phức tạp hơn vì Israel cũng không đủ máy bay tiếp nhiên liệu. Loại máy bay này rất quan trọng bởi oanh tạc cơ sẽ phải bay một vòng hơn 3.200 km, băng qua nhiều nước Ả Rập. Những quốc gia chắc chắn từ chối cho Israel hạ cánh nạp thêm nhiên liệu trước khi oanh kích Iran. Israel đã đặt hàng 8 chiếc máy bay tiếp liệu trên không KC-46 của Boeing với giá 2,4 tỷ đô la. Tuy nhiên, nhà nước Do Thái chỉ có thể nhận chúng sớm nhất vào cuối năm 2024. Bên cạnh khả năng oanh kích với các mục tiêu, Israel cũng phải phòng thủ trước các tiêm kích và hệ thống phòng không Iran. Ngoài ra, bất kỳ đòn tấn công Iran nào đều sẽ kích động đáp trả từ nhóm Hezbollah ở Liban và Hamas ở dải Gaza, những đồng minh của Tehran. Israel phải đảm bảo họ đủ sức ứng phó trong tình huống thập diện mai phục như vậy. Bộ Quốc phòng Nga mới đây cho biết các tay súng bắn tỉa từ quân khu phía đông nước này đã diễn tập ngụy trang tác chiến tại dải Pikinsky ở Khabarovsk, cách Moscow hơn 6.000 km trong điều kiện tuyết rơi khắc nghiệt. Theo RT, các thiện xạ Nga được yêu cầu trở nên vô hình với các quan sát viên hiện diện gần đó. Đặc biệt, họ cần đảm bảo không bị phát hiện ngay cả khi có người đứng xa 5 mét. Trong quá trình huấn luyện chiến thuật, các tay súng được trau dồi kỹ năng tìm kiếm và xác định các mối đe dọa. Họ được yêu cầu triệt hạ nhóm kẻ thù và báo cáo tọa độ của các phương tiện bọc thép hạng nhẹ mà binh sĩ đã thực hành tiêu diệt bằng súng trường ASVK cỡ nòng lớn 12,7 mm. Được biết, các cuộc tập trận nằm trong nỗ lực tăng cường khả năng chiến đấu của Nga ở khu vực Bắc Cực. Tháng trước, lính thủy đánh bộ từ hạm đội phương Bắc nước này đã tổ chức các cuộc diễn tập chiến thuật tại làng Sputnik ở vùng viễn Bắc Mosman. Trong quá trình huấn luyện, các binh sĩ đã bắn các loạt đạn ở cự ly từ 10 đến 300 mét. Hồi tháng 1, các tay súng bắn tỉa của quân đội Nga ở khu vực Biển Đông Transbaikal, cách Pikinsky gần 2.000 km, cũng đã tổ chức diễn tập bắn kẻ thù giả định ở phạm vi lên đến 1.000 mét ở trong nhiệt độ âm 35 độ C cả ngày lẫn đêm. Nga đang tối đa hóa các kênh vận chuyển mới khi băng ở biển Bắc Cực tăng dần hàng năm. Nước này đặt mục tiêu có ít nhất 80 triệu tấn hàng hóa lưu thông qua vùng biển này vào năm 2024. Tổng thống Vladimir Putin có thể là nguyên thủ thế giới đầu tiên mà Chủ tịch Tập Cận Bình tiếp đón trực tiếp sau gần 2 năm không ra nước ngoài. Gần đây, Tổng thống Nga xác nhận sẽ đến Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh vào tháng 2 năm sau. Hai lãnh đạo Nga-Trung đã điện đàm vào ngày 15 tháng 12, trong đó ông Tập bày tỏ mong đợi gặp gỡ ông Putin tại Thế vận hội. Sau đó, Thứ trưởng Ngoại giao Lạc Ngọc Thành cũng xác nhận về cuộc gặp trực tiếp. Lần gần nhất, ông Tập hội đàm trực tiếp với nguyên thủ quốc tế là vào tháng 2 năm 2020, khi tiếp đón Tổng thống Mông Cổ Bantulga. Sau đó chỉ một tháng, Tổ chức Y tế Thế giới đã tuyên bố COVID-19 là đại dịch toàn cầu. Cũng từ lúc này, ông Tập ngừng công du và không tiếp đón bất kỳ quan chức nước ngoài nào có đến Bắc Kinh. Hai nhà lãnh đạo Trung Quốc và Nga cũng không tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome vào tháng 10, sau đó tiếp tục vắng mặt ở hội nghị COP26 ở Glasgow, nhận về chỉ trích của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Các nhà quan sát cho rằng cuộc gặp với ông Biden sẽ tạo ra điều kiện cho Trung Quốc từng bước nới lỏng hạn chế về ngoại giao trực tiếp, mặc dù COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp. Cuộc gặp tại Thế vận hội sẽ diễn ra trong lúc Trung Quốc và Nga đều chịu sức ép to lớn từ phương Tây. Mỹ, Anh, Canada và Áo đã tuyên bố tẩy chay Olympics Bắc Kinh với lý do Trung Quốc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Song song đó, các ngoại trưởng G7 vào đầu tháng này đã họp mặt ở Liverpool, bày tỏ sự lo ngại sâu sắc về Nga bành trướng quân sự ở biên giới Ukraine. Phương Tây dọa sẽ trừng phạt kinh tế Nga tàn khốc nếu Moscow xâm chiếm nước hàng xóm. Cựu Tổng thống Donald Trump nghĩ rằng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình là sát nhân hủy diệt thế giới với COVID-19. Dù vậy, ông Trump hé lộ giữa bản thân và Chủ tịch Tập từng có mối quan hệ tuyệt vời. Trong buổi phỏng vấn được đài Fox News phát sóng hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 12, ông Trump cho biết mối quan hệ với Chủ tịch Tập chỉ tồi tệ từ khi COVID xuất hiện, mà tôi gọi đó là virus Trung Quốc. Người dẫn chương trình Fox News đã cắt ngang và hỏi ông Trump liệu có xem ông Tập là sát nhân. Cựu Tổng thống đáp ông ấy là sát nhân, nhưng chúng tôi đã từng có quan hệ tốt đẹp. Theo đài RT của Nga bình luận, quan hệ giữa ông Trump và ông Tập không thể mô tả là tốt đẹp. Ngay cả trước COVID-19, ông Trump đã thúc đẩy chính sách cứng rắn với Trung Quốc là bùng nổ thường chiến và gọi Trung Quốc là địch thủ. Dưới thời ông Trump, Mỹ đã đưa Trung Quốc trở thành đối thủ chiến lược. Nhưng quả thật, quan hệ giữa ông Trump và ông Tập trở nên chua chát hơn từ lúc đại dịch bùng phát. Ông Trump tung ra giả thuyết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán.
Mới đây, cựu Tổng thống cũng nhấn mạnh họ thực sự hủy hoại toàn thế giới. Ông Trump cũng chỉ trích người kế nhiệm Joe Biden vì không thể chặn đứng COVID-19 như lời hứa lúc tranh cử, mặc dù đã có vaccine và tất cả các phương pháp điều trị kỳ diệu, ông Trump chỉ ra. Khi được phóng viên hỏi vì sao ông Biden không gây ra sức ép cho ông Tập về nguồn gốc virus corona, dù hai bên hội đàm nhiều lần trong năm nay, ông Trump cho rằng đương kim Tổng thống Mỹ có vẻ khiếp vía người đồng cấp Trung Quốc. Ông Trump cũng không ủng hộ quyết định tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh. Cựu Tổng thống bày tỏ, tôi đã chứng kiến ông Jimmy Carter làm như vậy và nó thật kinh khủng. Điều đó làm tổn thương các vận động viên. Có nhiều biện pháp quyền lực hơn mà chúng ta có thể tiến hành, những công cụ mạnh mẽ hơn nhiều. Còn việc tẩy chay, nó chỉ khiến chúng ta nhìn giống như kẻ thất bại. Thượng nghị sĩ Joe Manchin, một chính trị gia dân chủ ôn hòa đang nắm giữ mấu chốt để Tổng thống Joe Biden có thể thông qua gói ngân sách đầu tư khổng lồ 1.750 tỷ đô la. Nhưng vào ngày 19 tháng 12, ông Manchin tuyên bố không ủng hộ dự luật chi tiêu. Tôi không thể bỏ phiếu thuận cho dự luật này, ông Manchin nói với đài Fox News hôm 19 tháng 12, bày tỏ lo ngại về lạm phát. Ông Manchin nắm giữ chìa khóa để Thượng viện thông qua kế hoạch xây dựng lại tốt hơn mà Nhà Trắng đề xuất nhằm tăng cường đảm bảo an toàn xã hội chống biến đổi khí hậu. Đây là một phần rất quan trọng trong chương trình nghị sự của ông Biden. Tuy nhiên, Thượng nghị sĩ Manchin cho rằng việc Mỹ tăng mức nợ có thể kiềm hãm đáng kể khả năng của đất nước để ứng phó với đại dịch và các mối đe dọa địa chính trị. Để dự luật được thông qua ở Thượng viện, ông Biden cần toàn bộ 50 thượng nghị sĩ Dân Chủ bỏ phiếu thuận, do 50 thượng nghị sĩ Cộng hòa tuyên bố sẽ phản đối. Nếu tỷ lệ phiếu bầu tại Thượng viện là 50-50, dự luật xây lại tốt hơn sẽ được thông qua nhờ lá phiếu cũng mang tính định đoạt của Phó Tổng thống Kamala Harris, người giữ vị trí Chủ tịch Thượng viện. Tuy nhiên, chỉ cần thượng nghị sĩ Manchin bỏ phiếu chống, dự luật sẽ chết yểu tại Thượng viện. Tân Tổng thống Chile 35 tuổi Gabriel Boric bất ngờ bị chiếu đèn laser màu xanh lá cây khi phát biểu chiến thắng ở thủ đô Santiago vào tối Chủ nhật ngày 19 tháng 12. Theo bản tin truyền hình, tia laser đã phát sáng trên kính và trán của ông Boric giữa lúc phát biểu trước hàng ngàn người ủng hộ ăn mừng chiến thắng. Không rõ ông Boric có chú ý đến sự cố hay không và nhóm tranh cử của ông chưa bình luận. Lãnh đạo cánh tả Boric chiến thắng cuộc bầu cử hôm Chủ nhật đánh dấu sự trỗi dậy mạnh mẽ của phe cấp tiến cánh tả kể từ khi các cuộc biểu tình làm rung chuyển quốc gia Nam Mỹ từ 2 năm trước. Với hơn 99% phiếu đã được kiểm, ông Boric chiếm được tỷ lệ ủng hộ là 55,86%, vượt đối thủ cực hữu Joe Antonio Cast giành lấy 44,14% phiếu bầu. Bão Rai đã trở thành cơn bão chết chóc nhất đổ bộ Philippines trong những năm gần đây. Hôm 20 tháng 12, cảnh sát cho biết số người thiệt mạng trong trận siêu bão vừa qua đã lên đến 208 người, ít nhất 239 người khác bị thương và 52 người mất tích. Bão Rai đã càng quét vào miền Trung và miền Nam Philippines vào hôm 16 tháng 12. Cơn bão làm tốc mái nhà, bờ gốc cây, lật đổ cột điện bê tông, phá tan các nhà gỗ, nhiều khu vực chìm trong nước lũ. Trước khi bão đổ bộ, hơn 300.000 người đã rời khỏi nhà cửa và các khu nghỉ dưỡng bên bờ biển đến nơi an toàn. Thống đốc tỉnh Arthur Yap cho biết một trong những hòn đảo bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt bão lần này là Bohol, nơi nổi tiếng với những bãi biển, đồi sô-cô-la và những loài linh trưởng nhỏ bé. Ít nhất 74 người ở khu vực này đã thiệt mạng sau cơn bão. Cảnh hoang tàn mà bão Rai để lại được ví như những thiệt hại mà siêu bão Haiyan gây ra vào năm 2013. Khi đó, siêu bão này khiến hơn 7.300 người chết hoặc mất tích. Hôm 19 tháng 12, hàng trăm nghìn người đã tuần hành tới dinh tổng thống ở thủ đô Khartoum của Sudan để phản đối cuộc đảo chính quân sự ngày 25 tháng 10. Người biểu tình hô vang khẩu hiệu dân chúng quật cường và sẽ không rút lui. Một số người mang theo cờ Sudan và ảnh của những người đã thiệt mạng trong các cuộc biểu tình suốt vài tháng qua. Cảng cũng đã được chuẩn bị để đề phòng có người bị thương. Quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự được điều động phong tỏa các con đường chính dẫn đến sân bay, trụ sở quân đội và canh giữ nghiêm ngặt khu vực quanh dinh tổng thống. Theo Reuters, chưa có báo cáo về số người thương vong hay bị lực lượng an ninh bắt giữ. Đây là cuộc biểu tình lớn thứ 9 kể từ khi cuộc đảo chính xảy ra, dù Thủ tướng Sudan Abdallah Hamdok đã được phục chức hồi tháng trước. Các cuộc biểu tình vẫn tiếp diễn nhằm yêu cầu lực lượng quân sự không được hiện diện trong bộ máy chính quyền trong quá trình chuyển đổi sang bầu cử tự do. Thành phố New York, Mỹ chứng kiến số ca nhiễm tăng lên đáng kể do biến chủng Omicron. Theo thị trưởng Bill de Blasio phát biểu ngày Chủ nhật ngày 19 tháng 12, thành phố có hơn 5.700 ca nhiễm mới trong tuần trước, theo số ca dương tính tăng 5% kể từ đầu tháng 12.
Thị trưởng kêu gọi ai chưa tiêm chủng cần làm gấp việc này, đồng thời khuyến nghị mọi người New York mang khẩu trang ở nơi công cộng. Lãnh đạo thành phố nói thêm, không dự định ban hành phong tỏa như những tháng đầu bùng phát COVID-19 ở New York. Ông cũng dự đoán số ca nhiễm Omicron cũng là hiện tượng diễn ra nhanh và nhất thời. Dù vậy, New York cân nhắc không tổ chức đón mừng năm mới ở quảng trường thời đại để ngăn virus lây lan mạnh. Quyết định cuối cùng sẽ có vào tuần này. Yusaku Maezawa, du khách đầu tiên tới trạm vũ trụ quốc tế trong hơn một thập kỷ, đã rời khỏi nơi này vào hôm 19 tháng 12 lên tàu chở hàng Soyuz để trở về trái đất. Con tàu đã rời trạm vũ trụ vào tối qua, khép lại 7 ngày du hành không gian của tỷ phú Maezawa. Nhà kinh doanh thời trang và sưu tầm nghệ thuật 46 tuổi đã đặt chân lên trạm vũ trụ ngày 8 tháng 12 sau hàng tháng ròng được huấn luyện ở ngoại ô Moscow, Nga. Ông Maezawa rất nổi tiếng ở Nhật Bản khi thường xuyên xuất hiện các chuyên cơ cặp kè với bạn gái ngôi sao và phát tiền cho người theo dõi trên Twitter. Chi phí chuyến đi lên trạm vũ trụ của tỷ phú Nhật không được tiết lộ, nhưng ước tính hơn 50 triệu đô la. Tàu Soyuz chở ông và các cộng sự dự kiến đáp xuống với dù hỗ trợ vào chiều nay 20 tháng 12 ở Kazakhstan. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.